Nhìn con xỉa vô nhìn hấp dẫn quá. Một con cái này là mình bán theo con hả chị? Một con 100.000. Con 100.000, chín hơn. Hấp nướng dễ chín. Dạ. Cho một muỗng lên chị. Đó, bong bong, cái vỏ bong bong gọi là ốc bông. Rồi, lên mà em. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với VM Food Travel. Không cần giới thiệu thì mọi người cũng đã thấy ngày hôm nay chúng ta ăn cái gì rồi đúng không? Hôm nay chúng ta sẽ đi ăn ốc hấp đồng quê, có cái slogan rất là bá đạo: ăn là ghiền, chê không tính tiền. 258 Vạn Kiếp, phường 3, quận Bình Thạnh. Thì đây là cái địa điểm mà những ngày gần đây tụi mình chạy ngang, tụi mình thấy rất là sốt sắng và đông người nhộn nhịp. Cũng được biết là hình như là mới bán dạo thời gian đây luôn. Lúc trước á, là tụi mình hay đi này á, thì buổi chiều tối là ở đây là như là quán nhậu bán đồ nướng, cũng là ốc rồi gà nướng tùm lum hết. Thì bây giờ mình sẽ vào trong tìm hiểu cho cả nhà là cái lúc mà chuẩn bị và bày ra và có bao nhiêu loại ốc, giá cả như thế nào để cho mọi người hình dung được rõ ràng hơn. Đừng quên ủng hộ kênh bằng cách like, share cũng như là ấn nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Rồi, đây là Hào. Hào này là một buổi anh bán là mấy mẹt này anh? 16-17 kg rồi. 16-17 kg. Cái vỏ không là thấy chiếm hơn nửa trọng lượng cái thịt này. Đúng rồi, hơn nửa luôn. Giờ rửa xong này rồi mình sẽ làm gì nữa anh? Sao em? Rửa xong này mình làm gì nữa? Giờ ai kia mình nướng mỡ hành, cô mai, nướng nồi. Đây, con hàu đã được chà sạch vỏ. Đây, cả nhà ơi, đây là chị Linh, chị chủ quán. Thì bữa Phú có gọi xin phép thì chị có nói là 1:30 là chị bắt đầu đang chuẩn bị những cái này. Nhưng mà qua rồi, tức là sớm hơn nữa là chị đã một số loại ốc là chị đã chuẩn bị trước đó rồi, cho nên là mất bớt cái cảnh làm chà ốc rồi ngâm ốc. Ủa mấy bữa là chị có bán cái này không chị? Có luôn hả? Bán chạy lắm, nói giờ trường. Wow. Giờ trường giờ dập đá rồi cho nó giòn. Cái này là món gọi là mực dồn lá chanh. Mực dồn lá chanh. Lát có phải ướp gì nữa không hay chỉ vậy nướng thôi? Cái này chị ướp cái gia vị vô trong đó rồi. Đó cái gia vị đó cả nhà. Đó, ôi. Nhìn con xỉa vô nhìn hấp dẫn quá. Một con cái này là mình bán theo con hả chị? Một con 100.000. Con 100.000. Đó. Đây là chị đang khứa để cho nó hấp dễ chín hơn. Hấp nướng dễ chín. Nãy là Phú tưởng là để luôn ở trên cái mâm đó, cái mẹt đó luôn. Bây giờ là xếp ra một cái mẹt lớn hơn. Vậy nó ngon hơn nè. Vậy nhìn nó đẹp, nó đều hơn nè. Con nào con đây cũng to ha, 100.000. Chú có thử không bạn? Chắc thử luôn. Là 100.000 là mình bao gồm luôn là chấm được đó hết. Chế biến luôn. Hấp là không làm gì làm. Miễn phí. Miễn phí. Những con bự ghê. Một con này khoảng bao nhiêu chị? 3 lạng, 3 lạng rưỡi. 3 lạng, 3 lạng rưỡi. Là tính xả lá chưa? Không, chẳng ngoài luôn, không ngoài. Không xả không lá là đang gửi. Nổi quá, kỳ quá. Không, để cho mọi người rõ, hình dung rõ. Rồi, ok.
Rồi đây, cảnh này nhìn vô là kích thích liền nè cả nhà. Ồ, cái này là ốc lát hay ốc bu ha? Ốc lát. Hai cái loại nó giống giống nha. Như ốc lát là cái đít nó dẹp, còn cái ốc bu là cái đít nó nhọn nhọn. Cái này là mình đang là gọi là sao? Đang luộc nước dừa. À, luộc nước dừa. Phải có sả nữa nè cả nhà. Thơm. Nói chung là có công thức ở trong đây đó nha, nhưng mà mình không có quay, mình quay cái cảnh này thôi. Đó. Ở này lấy tiếng ngoài luôn rồi bạn. Mình hơi ồn luôn. Anh là thấy ốc bông, ốc cà na, ốc gai. Dưới đây là ốc mỡ. Cái này ốc gạo không chị? Gạo bự ta. Gạo là dưới mưa về bán mà. Lấy hàng lớn lớn đó. Vô, đầu tiên là ốc mỡ coi chừng văn. Thấy da nói văn nè. Thấy da. Vậy là coi như là mình làm từng loại Mình chỉ làm nóng lên là cho nó hay được chín rồi. cái này là chỉ là nước chanh với sả thôi hả chị? Hay có gia vị thêm không? Có cái khác riêng. À, có cái khác riêng nữa. Wow. Xuống đề luôn. À, vậy cũng để có một lượt cũng nhanh lắm, không có. Mình đã chín sẵn rồi, đang là lượt đặt luôn. Làm nó làm chứ. Dạ. Làm không kịp đó, mệt lắm. Mấy cái này là buổi sáng đã làm một lượt sơ rồi đó cả nhà. Bây giờ thêm một cái lượt sơ nữa là lát hồi để ở ngoài là hấp thôi. Nó chín từ từ. Vô mình lấy một chế biến. Nghe cái tiếng ốc nó lọt tạo. Đạo quá. Rồi luôn, tới ốc hương. Múc lên một cái vậy qua nguyên giá rồi. Chưa tạo cái giá phải nằm hàng chết. Đây không Trời, lên xê. Gọi là xê hả chị, không phải mẹt hả? cái này gọi mấy cái mẹt nè. Mẹt này cũng được. Ngon quá. Rồi, cái giá lát mình nắm ha. Giờ đợi bày ra hết đi, mình đi sơ lược giá về. Ồ. À, cái này thì không cần lá chanh hả chị? Càng ghẹ. Ok. Nó có cái vỏ à. Càng này mập nè. Càng ghẹ dĩa nha, nặng lắm. Càng gì chị? Càng ghẹ dĩa. Dĩa hả? Dĩa. Ta gọi là dĩa vậy cũng. Nóng luôn á. Wow. Ồ. Ủa nhưng mà hình như là mấy cái ốc này là mà chị mới bán dạo gần đây đúng không chị? Bán từ lúc một tay. Một tay. Hồi xưa thì cũng có bán mà. Dạ. Cái si que thì cũng có càng ghẹ, ốc hương, ốc này ốc kia. Nhưng mà cái đó là bán ngoài ăn tại chỗ, nhậu rồi nọ. Đây, cả nhà để ý nha, là chị cứ mỗi một loại là chị xong là chị lại bỏ thêm sả, bỏ thêm chanh vô. Đó, tới ốc gạo luôn nè. Phải lên được ốc phải né. Cái văng nước. Cái ốc gạo lớn nó có cái dạ có không chị? Mùa nó có cái mùa nó. À, cái đó tùy mùa đúng không? Cho một muỗng lên luôn chị ơi. Ăn con này có nhiều người sao thấy là thích khoái cái con ốc con, có người là không thích. Đây cái nhỏ đúng rồi. Đấy luôn, ốc bông. Tính ra hình như là Phú chưa ăn ốc bông bao giờ thì phải. Ốc bông nhìn nó giống ốc mỡ ha. Ốc bông này nó béo lắm, nó giống rau gương. Dạ. Cho một muỗng lên chị ơi. Đó, bông bông, cái vỏ bông bông gọi là ốc bông. Rồi, lên mẹ. Đây. Ốc gai, một loại ốc và Phú khá thích ăn. Nướng nước mắm.
Văng như mày đó. Đúng giờ biết cảm giác. Em thấy ốc gai mình ít hả chị? Chỉ còn giống như luộc, tại vì cái này á mình luộc từ từ, hết luộc thêm. Dạ. Ví dụ chị lấy là số lượng dù cái 5 kg đó, ít thôi. Nóng quá, nóng quá anh chị. Em luộc nhiều để ngoài nó luôn á. Còn cái này cái hàng lại đường bán lẻ thì luộc luôn. Dạ. Còn cái này có những người ta thích, những người không thích. Nhưng mà luộc từ từ thôi, 2 kg, 3 kg thôi. Dạ nè. Chị luộc có thích thôi thì vừa. Hết thì đem lên nữa. Cà na này mà mọi người mà ăn theo kiểu hấp thả, hấp xả, hấp thái kiểu nghêu ăn cũng ngon đó cả nhà. Xào bơ ra muối nha. Rồi, lên một muỗng luôn. Mình là có thói quen nhiều khi nghèo nghèo không có tiền ăn ốc hương, ăn ốc cà na cho đỡ, anh nó cũng giống giống. Ồ, ra đây chị nhúng thêm một luộc sơ đúng không chị? Thì luộc sơ để lên cho nó ăn ngon, chứ không để này không bị nó để lâu thì nó sẽ bị không ngon, nó không tươi. Dạ. Còn mình trụng sơ vậy ăn vô mình hấp lại cho khách thôi, chế biến lại. Rồi trưng cho đẹp thôi. Mua mà nè, hấp lâu không chị? Lỡ anh tâm mua. Để lắm em này cái mực này đó, em hấp lâu quá nó sẽ dai. Dạ. Nên là em sẽ làm em đi hấp chuẩn nó rồi. Nó lấy quá nó dai. Nhúng cái nó săn lên nó căng. Nó ngon lực đó. Rồi cả nhà ơi, tới giờ chúng ta đi chợ rồi. Mình sẽ nhờ chị Linh, chúng ta sẽ lượt sơ hết nguyên cái dàn đồ ăn hải sản này. Chị Linh ơi, giờ nhà chị chốt giùm em giá từng loại nha. Đầu tiên là cái ốc bu này sao chị? Ốc bu này là 1 kg 100.000, em mua một phần của nó là nửa ký 50. Nha. Là mình coi như là mức thấp nhất là mua 50 đúng không chị? Đúng rồi. Không, nhiều khi tao không có tiền 30 cũng được, không sao. Dạ rồi, đó có con đó là nó dễ. Cho là hình dung. Rồi tiếp xà lông. Xà lông thì một phần của nó là 50, có khoảng 10 con. Dạ. Nếu như có con bự thì 7 con. Dạ. Còn con nhỏ nhỏ thì 10 con. Là mình mua là có thể là hấp hoặc là chế biến. Hoặc gì hết, chế biến là miễn phí hết. Dạ. Cà na. Cà na thì một phần 50. 50 luôn. Chân gà nữa nè cả nhà. Chân gà thì một cặp 20. Có từ đồng bằng xuống tới biển. Giờ chơi là đủ thứ hết, cả vịt ma. Dạ. Cái này là Dồi trường, dồi heo á. Bao nhiêu chị? Một phần của nó là 2,5 lần là 100. 100. Có thể người ta mua 50 rồi bán luôn. Dạ rồi. Rồi, cái này nãy mình nắm rồi ha, 100.000 con. Rồi chế biến. Ở trong đây có tôm càng nè. 3 con 100.000. 3 con 100.000. Tôm càng xanh. Càng nhẹ một phần 50. Một phần 50. Chế biến thì mình có chế biến nhiều món không chị? Muốn là sốt me này kia, xào tỏi, xào bơ gì đó là chị miễn phí hết. Dạ. Muốn làm gì làm. Rồi. Ở đây là làm chín tới rồi. Dạ. Sơ chín hết rồi. Hào. Hào thì nướng phô mai thì 10.000. Còn nướng mọi thì 8.000, mỡ hành thì cũng 8.000 luôn. Nướng phô mai. Cái người khách đó 10.000 đi cho nó chắc, cho nó dễ tính. Cho thôi vậy 98.000 thôi. Rồi ốc gai. Ốc gai cũng phần 50. 50 luôn. Vậy hình như là đao sừng là ốc hấp là 50 hết. 50 hết. Rồi. Vậy mình coi hết luôn, coi như 50 hết. Ốc hương cũng 50 hết. Ốc hương cũng 50 luôn. Hương con bự. Ốc mỡ là chị lấy lượng nhất luôn đó. Mỡ không? Lúc này em thấy bự này, có lúc nhỏ thì bán 40. Còn cái nào bự thì bán 50, cái nào mắc tí thì chị bán lên 50. Ốc gạo là nó 40, 50. Nghêu này chín chưa? Nghêu này chưa chín, còn sống. Còn sống. Này hấp xả, hấp thái. Cũng 50 một phần. Cũng 50 phần luôn. Có khu mực nữa. Có mực 10.000 con. 10.000 con cô. Còn ai húp đại thì 6 con 50. Còn lửa là 10.000, cái bị nó có con bự nhỏ nè. Nếu là 10.000 không rẻ luôn. Trời giờ nhiều quá không biết ăn cái gì luôn nè cả nhà. Nhưng mà mọi người có thể để ý là tuy là chị làm rất là kỹ nha. Lúc đầu buổi sáng là một lượt, rồi buổi trưa là một lượt. Rồi bây giờ khi đem ra đây là chị có để mấy cái nồi ở dưới đây nữa nè.
Luôn có sả, lá chanh để hấp lên. Rồi đi chợ luôn, chị Linh lấy cho em một con mực. Rồi. Tươi xanh với nồi canh. Nướng này nướng gì chị? Nước mội đi. Nước mội ha. Nước mội mình chấm với cũng với cái nước muối ớt xanh, có muối ớt xanh luôn. Rồi với lại hào. Em lấy mấy con? 4 con. Nướng phô mai đi. 2 con mai, 2 con mỡ hành được không chị? Được luôn. Ở đây dễ chịu lắm. Quá sảng khoái luôn. Rồi mình lấy 2 cái loại nướng với lại 2 loại hấp. 2 loại hấp chắc là em lấy ốc hương, ốc gai. Bên đây ốc hương bên đây. Ốc. Dạ. Ốc hương. Đó. Rồi ốc gai. Rồi Phú mới thêm đỏ đỏ trên bàn cho nó đẹp. Lấy 2 phần càng ghẹ. Ủa chị ít ớt quá chị. Rồi đủ rồi chị ơi. Nó giỡn em á chị. Nó muốn em ăn cay á. Biết chị em đâu có ăn cay nhiều đâu. Coi có YouTube của em á. Này là 100.000 nha cả nhà. 8 cái. Dễ bao ăn luôn. Ăn là ghiền chê không tính tiền là của ai nghĩ ra gì chị? Ủa em trai ở bên kia kìa, nó bên cái quán làng chài bữa nào bữa nó quay bánh đông Hồi lỡ có món nào nhiều người ta không hợp khẩu vị của người ta chê nhưng sao? mà đồ ngon người ta nghe không hợp khẩu vị là chuyện là người này người kia, nhưng mà đồ chất lượng. Vậy là không chơi chiêu đó được rồi mẹ. Ở đây ăn là tức là về cái chất lượng hải sản. Còn cái về hương vị thì cái đó là tùy. Hương vị là nó nếu mà mọi người muốn cay ngọt gì thì nó dặn nêm nếm. Nè cả nhà, có một chú mua hào và xào lông là nướng tại chỗ luôn. Đó. Coi như là cái này là không có thêm phí chế biến gì hết đúng không anh? Miễn phí chế biến nha. Hào này là đang nướng phô mai hả? Phô mai mà không tính thêm tiền luôn. Đồng tiền. Nay chắc biển động xà lông hơi nhỏ. Nhỏ mà nó ập nó uống. Hình như là mùa mưa là xà lông sẽ bị nhỏ. Mình nhìn cái con ở trong kìa nó mà khô. Rồi nhưng mà cái thịt nó khô ha. Rồi quên nãy giờ nói chuyện với chị mà quên, chính xác là mấy giờ bắt đầu mình bắt dọn ra bán? Bây giờ 2 giờ khoảng bán dẹp có khoảng 3 giờ. Dạ. 3 giờ là có đồ ăn. Có vậy coi như là giờ chắc là mình bán suốt luôn đúng không chị? Bán tới 10 giờ khi hết, 11 giờ là chị nghỉ rồi, giờ hết nghỉ luôn. Nhưng mà em nghe nói giờ là có thể là sắp tới là cho ngồi ở lại thì mấy cái hàng ốc này mình có còn giữ không hay chỉ bán như cũ lại? Còn em. Dạ. Còn. Mua phải mốt mô hình này luôn á. Dạ. Rồi thêm bạch tuộc, rồi thêm này kia nọ, ai muốn ăn mình nướng luôn. 2 con mai và 2 con mỡ hành. Ủa đang ly luôn rồi hả bạn? Đúng rồi bạn. Trời. Rồi thì như cả nhà thấy thì coi như là ngày hôm nay là tụi mình khai trương cái việc là luật cho ngồi ở lại nhưng mà không có cho nhậu nha. Và đến 9 giờ thì sẽ không còn được ngồi ở lại nữa. Như mọi người thấy thì hiện nay thì quán là cũng đang bắt đầu đang rục rịch để mà sửa sang lại để có thể ngồi tại chỗ, thì mới chỉ có một bàn ngồi được thôi. Và đa phần thì vẫn là bán mang về.
Rồi, bây giờ thì chắc là Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà chúng ta cùng thưởng thức bữa hải sản ngày hôm nay, ăn mừng ngày ngồi được ngon trở lại. Rồi, mình làm con hàu trước nha. Hồi nãy có một cái có một cái lẫn lộn, đó là hàu phô mai là 10.000 nha. Một cái lúc sau anh nói không có rõ. Ăn với ớt xanh. Cái ớt xanh này nó đậm quá ta. Cái màu nó đậm đậm mà nó lỏng lỏng. Đậm, cảm giác ăn có bột bột cay á. Rồi, phô mai ngon lắm. Con hàu sau 4 tháng ròng rã, thấy mày khổ rồi, rớt nước mắt luôn á. Mọi người thấy rưng rưng không? Không, rồi cay á. Rồi cái con hàu bản hành, ăn cái cọng rau răm nó đã lấy vị đó. Nước mắm nha. Rồi nước mắm này là nước mắm xả ớt chứ không phải nước mắm gừng. Hàu thịt mập. Rồi ơi, Phú thực sự là xin lỗi. Béo quá. Cái này mới chết người rồi. Cái mắm này ăn chưa đã lắm. Tại vì nó là xả ớt, nó hơi thiếu độ ngọt. Này, càng ghẹ rang muối. Đây, một dĩa này là 100.000, 8 cái. Thì cái càng ghẹ mọi người có thể thấy cái càng ghẹ rất là mập, không phải là cái dạng nhỏ. Để mình ăn trước đã rồi mình chia sẻ về cái giá ha. Ồ, dễ cắn. Thịt đây, cái này mình lột mạnh tay không sợ luôn á. Đó, thịt nè nha, không cắn là nguyên miếng khối thịt. Chấm muối tiêu chanh nha. Đặc thịt luôn á. Ổ ơi, tôi răng yếu mà dính mấy pha này mà không có đồ kẹp. Rồi, đúng nghĩa ít cay nên rất là dễ ăn. Đó, thấy không? Thịt trắng đầy đặn. Tới món mực. Ủa mình có nên ăn mấy cái lá, mấy cái sả này không ta? Rồi, quên, mình chưa chia sẻ. Thì nếu mà mọi người đi mua á, thì Phú thấy là tầm buổi chiều á, hoặc là rất là đông luôn. Cái tầm giờ này mình đi sớm là còn lưa thưa khách, cho nên mọi người chú ý cái giờ nha. Về cái giá thì nãy giờ mọi người cũng xem rồi, thì giá sẽ dao động là coi như là mức giá là mấy cái có thể là từ ốc bu á, thì có thể mua từ 30.000 đổ lên. Còn giá trung bình là coi như là các loại ốc kia là 50.000, mực là 100.000. Về cái giá thì tôi thấy nó không phải là quá cao nhưng cũng không phải là thấp. Thứ nhất là ở đây là khu dạng kiếp, một cái khu ẩm thực là coi như là đang rất là đắc địa ở Sài Gòn của mình, cho nên cái giá này với cái chất lượng nãy giờ mọi người cũng thấy là cái càng ghẹ rồi, quá là ok luôn. Rồi ăn không trước. Cái này là mực nướng đúng không? Nướng mực là... nướng trần trụi. Nướng trần trụi, giống nướng mọi á. Đã hấp được lá chanh rồi, mình ăn lá chanh luôn cho nó thơm. Bây giờ chấm gì ta? Chấm ớt xanh đi. Wow. Ngạt ngào lá chanh luôn, một giòn. Rồi dứt cái này, cái rau tên. Ủa chấm muối tiêu ha, rồi qua nước mắm luôn. Mọi người thích ăn cái phần này nhất. Mình cũng thích ăn rau, nghĩ sợ thích ăn rau. Gắt dao cái rau cái sợi dài dài nhai cái dễ không. Cuối cùng qua đây đến món chính, ốc hấp. Và thì phần này là 100.000, mỗi thứ 50.000.
Ốc gai này là vẫn còn cái mài luôn ha cả nhà. Bình thường thì một số chỗ bán là nó là chóc cái mài rồi luôn rồi. Ốc gai đây, muối tiêu chanh. Hai con. Ớt xanh. Con thứ ba, qua nước mắm liên tục luôn. Không lẹ tay là đem ra là coi như là mau vơi lắm. Hấp luộc là phải lẹ tay, xỉa, còn mất cái công đoạn xỉa nữa. Ốc hương. Về cái ốc gai á, thì tôi thấy là hình như là do một phần là nó còn cái mài cả nha. Bình thường mình ăn á, có những loại nó chóc cái mài, nhưng mà còn cái mài ăn á, thì nó có một chút vị đắng đắng. Khi mình ăn á, nó không có nó bịt kín á. Còn 3 loại nước chấm thì cũng thấy là ăn ớt xanh ngon, mắm cũng để đỡ đi, tại vì mình thích nó ngọt ngọt hơn một tí xíu, chưa đã lắm thôi. Hương rồi mập quá ha, quá trời luôn. Nói chung là nãy giờ mình thấy là ốc hấp là con to, thịt dày chất lượng, ngay cả càng ghẹ cũng vậy, hàu cũng mập. Slogan không phải để trưng cho con. Đó, đi xe hơi tới quay luôn. Ủa lộn, đi xe hơi mới ăn không? Mày đi xe hơi có mà sao mày đi xe máy? Đi xe máy ở nhà. Chị nào biết mới đi xe hơi review à? Không có đâu. Mua không bạn? Mua gì nhậu đi bạn? Coi như là ở đây là coi như là bao đồ ăn nhậu luôn đó nha. Rồi sụn nướng 23.000 một lạng. Còn bên đây là dưa đồng bằng và dưa hải sản, từ trái qua phải. Rồi như vậy là ngày hôm nay đã hoàn thành nhiệm vụ và cũng rất là vui khi mà được ăn ốc sau 4 ngày giam cầm. Tính ra thì cũng lâu rồi, thì cái cơn sốt mà ốc hấp này từ trước dịch lẫn ha cả nhà, nó lãng đi rồi. Bây giờ là coi như là mở lại là coi như món gì cũng khó hết á. Mà cái món này là chắc là đắt lắm luôn. Rồi cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip nha. Thì nãy giờ giá cả cũng như là vị trí đường đi như thế nào, cũng như là cái quá trình là Phú quay để cho mọi người hình dung rõ hết rồi. Còn sự lựa chọn còn lại thì nằm ở mọi người thôi. Đừng quên, một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.